Trời ơi xong luôn rồi Cốt ơi. Ui rồi tôi chịu thôi chứ biết làm như nào. Cái em nam đeo mắt kiến mà áo khoác đó đó, với lại cái em nữ. Dạ em hả thầy? Đúng rồi em đó. Hai đứa đi xuống bàn 4 ngồi cho tôi. Thôi thầy ơi, thôi em không ngồi với bạn đó đâu thầy. Em không chịu thì em lên bàn nhất em ngồi đối diện giáo viên, em ngồi một mình. Đi xuống đó ngồi đi, đừng có nói nhiều với tôi. Cái em nói giọng Bắc đó đó, với lại cái em nữ đi xuống bàn 3 ngồi. Ôi xinh ấy nhờ, xinh ấy nhờ. Má nhỏ nào đẹp như khối luôn á bà. Rồi năm 12 này ngồi với cái xinh nữa thì có vẻ như là khó học đấy. Đây nè cái em đẹp trai đây nè, ngồi chung chiếc bánh bèo dẻo dẻo này cho tôi. Trời ơi trái đẹp, một cái trái đẹp nha. Rồi còn em nữ với em nam này vô ngồi luôn đi. Hello bạn cùng bạn, mình tên là Khang, bạn tên là gì? Cùng nhau phấn đấu trong năm học mới nhé. Ê sao ông nói nhiều quá vậy? Ủa